liên quan đến xung đột đỏ lửa ở Đông Âu. Ukraine phản ứng gì khi Nga bắt công dân Ukraine liên quan vụ nổ cầu Crimea? Chuyên gia nhận định ra sao về viễn cảnh Nga, Belarus tấn công Ukraine từ phía Bắc? Bộ trưởng Quốc phòng Nga giám sát việc tập huấn binh sĩ mới nhập ngũ. Ukraine nhận hệ thống phòng không siêu hiện đại từ Đức. Hơn 50 nước họp bàn cách tăng cường năng lực phòng không cho Ukraine. Ở diễn biến khác, khảo sát hơn 50% người dân Nhật ủng hộ kế hoạch tăng chi tiêu quốc phòng. Tòa án Myanmar ra phán quyết về tội tham nhũng đối với bà Suki. IMF cảnh báo khả năng xảy ra suy thoái trong năm 2023. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình tin quốc tế. Mở đầu chương trình ngày hôm nay sẽ là diễn biến về căng thẳng giữa Nga và Ukraine. Thưa quý vị, truyền thông Nga hôm 12 tháng 10 cho biết, Cơ quan An ninh Liên bang Nga FSB đã bắt 8 người liên quan đến vụ tấn công gần đây ở cầu Kerch thuộc bán đảo Crimea. Đáp lại, một quan chức Ukraine bác bỏ cuộc điều tra, gọi đây là vô lý theo Reuters. Reuters trích lời phát ngôn viên Bộ trưởng Nội vụ Ukraine, ông Andriy Zhukov nói trên đài truyền hình Sputnik, toàn bộ hoạt động của FSB và Ủy ban điều tra là vô lý. Ông còn cáo buộc hai cơ quan này hoạt động vì lợi ích của chính phủ Nga. Trước đó, Cơ quan An ninh Nga khẳng định, đến nay 5 công dân Nga cùng với 3 người Ukraine và Armenia đã bị tạm giữ để điều tra hình sự do có liên quan âm mưu tấn công cầu Kerch. TASS cho hay Nga đã xác định ít nhất 12 người tham gia lên kế hoạch tấn công cực đoan ở Crimea, trong đó 3 người Ukraine, 2 người Georgia và 1 người Armenia bị nghi đứng sau kế hoạch sắp xếp vận chuyển chất nổ từ Bulgaria đi qua Georgia và Armenia. Một công dân Ukraine khác cùng với 5 người Nga đã chuẩn bị hồ sơ giả mạo một doanh nghiệp ở Crimea để nhận số thuốc nổ nói trên. Hiện Georgia và Armenia đều chưa bình luận về thông báo mới của FSB. Ukraine đến nay không nhận trách nhiệm trong vụ nổ ở Crimea. Thưa quý vị, theo RT, với căng thẳng dọc biên giới với Ukraine gia tăng, Belarus có thể triển khai tới 500.000 quân nếu cần. Đáng chú ý, vừa qua Nga và Belarus thông báo sẽ thành lập lực lượng quân sự hiệp đồng. Những diễn biến khiến cho nhiều người lo ngại, hai nước láng giềng thân thiết này có thể hợp lực tấn công Ukraine. Tuy nhiên, theo một tổ chức nghiên cứu có trụ sở tại Mỹ, viễn cảnh này cực kỳ khó xảy ra. Tạp chí Newsweek cho hay. Theo Viện Nghiên cứu Chiến tranh, viễn cảnh các lực lượng mặt đất của Nga và Belarus tấn công Ukraine từ lãnh thổ Belarus là khó xảy ra. Bất chấp lời cảnh báo của Tổng thống Belarus Alexander Lukashenko hôm 10 tháng 10 rằng nước này sẽ hợp lực với Moscow trong xung đột ở Đông Âu. Hôm 10 tháng 10, Tổng thống Lukashenko thông báo Belarus và Nga sẽ thành lập lực lượng quân sự hiệp đồng để đối phó với gia tăng căng thẳng ở biên giới phía Tây. Nhà lãnh đạo này cho biết hơn 1.000 quân nhân Nga sẽ được triển khai tới Belarus, theo Newsweek. Viện Nghiên cứu Chiến tranh cho biết thêm, từ phía Nga tham gia lực lượng quân sự hiệp đồng gồm Tập đoàn Quân xe tăng cận vệ 1, Tập đoàn Quân vũ trang hỗn hợp 20 và các đơn vị đổ bộ. Theo Newsweek, các báo cáo của Ukraine từ cuối tháng 9 tiết lộ Belarus đang chuẩn bị tiếp nhận 20.000 quân nhân Nga, đồng thời ám chỉ rằng Nga có thể sử dụng các cơ sở hạ tầng quân sự của Belarus để huấn luyện binh lính mới. Dẫu vậy, Viện Nghiên cứu Chiến tranh nhận định viễn cảnh Belarus tham gia xung đột ở Ukraine cực kỳ khó xảy ra. Tiến sĩ Peter Kadik-Adam, một nhà phân tích quân sự, cũng đồng tình với ý kiến này. Ông nói với Newsweek, mặc dù Belarus vẫn phụ thuộc vào Nga về an ninh và năng lượng, nhưng Belarus không phải là một đối tác mạnh đối với Moscow. Nhưng ông Lukashenko sẽ cố gắng hết sức để Belarus không thực sự tham gia chiến đấu với Ukraine. Sự hỗ trợ của ông ấy đến nay chỉ giới hạn trong việc để lực lượng Nga đóng quân và để Moscow tiến hành không kích từ lãnh thổ Belarus. Việc nước này can dự vào giao tranh thực sự sẽ vấp phải phản đối của người dân. Viện Nghiên cứu Chiến tranh cho rằng chi phí chính trị để Tổng thống Lukashenko tham gia trực tiếp vào xung đột sẽ quá cao. Tuy nhiên, Điện Kremlin có thể tìm cách sử dụng lực lượng Nga tại Belarus để giám sát các lực lượng Ukraine. Nhóm nghiên cứu cũng nhận định Nga khó có thể hình thành lực lượng tấn công mặt đất từ đầu hoặc từ các đơn vị hiện có ở Belarus một cách nhanh chóng. Ủng hộ giả thuyết này, Tổng thống tham mưu Ukraine cho biết hôm 10 tháng 10, họ không quan sát thấy dấu hiệu Nga thành lập lực lượng tấn công ở Belarus và khẳng định không có mối đe dọa về cuộc tấn công sắp xảy ra từ lãnh thổ Belarus. Tuần trước, Bộ Ngoại giao Ukraine tuyên bố rằng Belarus đã triệu tập đại sứ của họ.
Trong công hàm chính thức, cáo buộc Ukraine đang có kế hoạch tấn công vào lãnh thổ của Belarus. Đáp lại, Bộ Ngoại giao Ukraine bác bỏ lời buộc tội trên, cho rằng đây có thể là một phần trong kế hoạch của Nga nhằm tạo ra hành động khiêu khích và buộc tội Kiev. Thậm chí, Tổng thống Lukashenko còn cáo buộc Ukraine tấn công hàng chục nghìn binh sĩ gần biên giới. Ông nói rằng vai trò của Belarus trong xung đột chỉ là giới hạn ở khả năng tự vệ. Tuy nhiên, chính ông đã cho phép quân đội Nga tiến vào Ukraine từ lãnh thổ của Belarus khi chiến dịch quân sự của Nga vừa nổ ra. Điện Kremlin hôm 12 tháng 10 cho biết, hiện chưa có lệnh tổng động viên mới tại Nga. Tuy nhiên, trong khi đó, một số quan chức khu vực lại báo cáo rằng họ đã nhận được lệnh điều động quân mới, làm dấy lên lo ngại về đợt gọi nhập ngũ thứ hai, theo Reuters. Cụ thể, thống đốc khu vực Rostov và phó trưởng khu vực Kursk cho biết hai nơi này đã nhận nhiệm vụ điều động quân mới. Đáp trả lại những thông tin trên, phát ngôn viên Điện Kremlin Dmitry Peskov nói với phóng viên, hãy kiểm tra lại kế hoạch với từng thống đốc khu vực. Theo Reuters dẫn lời Bộ Quốc phòng Nga, sau lời kêu gọi tổng động viên cục bộ của Tổng thống Vladimir Putin hồi cuối tháng 9, đã có hơn 200.000 người đã đăng ký nhập ngũ trong tuần đầu tiên. Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu trước đó tuyên bố sắc lệnh có thể huy động tới hơn 300.000 người với kinh nghiệm quân sự tham gia chiến dịch đặc biệt ở Ukraine. Reuters công bố hình ảnh cho thấy các tiêm kích chiến đấu tuần tra không phận thủ đô Kiev hôm 12 tháng 10, chỉ một ngày sau khi Nga tiến hành không kích trên khắp Ukraine. Ngày 11 tháng 10, Nga cho biết đã tiến hành các cuộc không kích tầm xa nhằm vào cơ sở năng lượng và quân sự của Ukraine. Đây được xem là một cuộc tấn công dữ dội nhất kể từ khi chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow nổ ra hồi cuối tháng 2. Trước đó, Tổng thống Nga Vladimir Putin cảnh báo, nếu Ukraine tiếp tục tấn công vào lãnh thổ của Nga, phản ứng từ Nga sẽ vô cùng thảm khốc. Vụ oanh kích khắp Ukraine xảy ra sau khi cầu huyết mạch do Nga xây dựng ở bán đảo Crimea bị cháy nổ vào ngày 8 tháng 10. Theo Reuters, các quan chức Ukraine đã ăn mừng về vụ nổ cầu ở Crimea, nhưng đến nay Kiev không tuyên bố nhận trách nhiệm. Thưa quý vị, vào hôm 12 tháng 10, Tổng thống UAE Mohammed bin Zayed Al Nahyan đã có cuộc gặp mặt với Tổng thống Nga Vladimir Putin vào hôm 11 tháng 10. Trong đó, nhà lãnh đạo UAE khẳng định đất nước của ông sẵn sàng làm trung gian cho đối thoại giữa Nga và Ukraine, nhưng dường như đối lập với mối quan hệ phát triển nhanh chóng giữa Nga và quốc gia Trung Đông. Quan hệ Moscow và Washington vẫn trắc trở. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price hôm 11 tháng 10 cho biết nước này không thấy phía Nga có lời đề nghị mang tính xây dựng nào về đàm phán liên quan về vấn đề Ukraine, theo hãng tin TASS cho hay. Trước đó, cùng ngày, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov nói với kênh truyền hình Russia 1 rằng Moscow vẫn chưa nhận được bất kỳ đề xuất nghiêm túc nào từ Washington về các cuộc đàm phán liên quan Ukraine. Đáp lại, theo ông Price, nếu Nga ngừng tấn công vào Ukraine, đó có thể là bước tích cực đầu tiên để hướng tới các cuộc đối thoại. Vị quan chức nói thêm, bất kỳ cuộc đàm phán nào cũng nên có sự tham gia của đại diện chính phủ Ukraine. Người phát ngôn còn nhấn mạnh, Mỹ không thấy từ phía Nga có lời đề nghị mang tính xây dựng nào để tham gia vào đối thoại và ngoại giao. Trong khi có nhiều cáo buộc từ phía Moscow cho rằng Mỹ đang can dự vào xung đột ở Ukraine, thì Washington khẳng định chính quyền Mỹ không muốn gây chiến với Nga. Theo điều phối viên của Hội đồng An ninh Quốc gia về truyền thông chiến lược John Kirby hôm 11 tháng 10 cho biết, chính quyền Mỹ không mong các hành động thù địch ở Ukraine leo thang thành xung đột hạt nhân. Ông còn nhấn mạnh, Tổng thống Mỹ Joe Biden đã từng tuyên bố trước đó rằng quân đội Mỹ sẽ không được triển khai trên lãnh thổ Ukraine. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova ngày 11 tháng 10 cho biết Moscow chưa nhận được bản đề xuất của Thổ Nhĩ Kỳ về nước này có thể tổ chức cuộc đối thoại hòa bình giữa Nga và phương Tây. Dù vậy, bà Zakharova nói thêm tình hình đang thay đổi liên tục. Bình luận đưa ra khi Tổng thống Nga Vladimir Putin dự kiến gặp người đồng cấp Thổ Nhĩ Kỳ vào thứ Năm 13 tháng 10. Truyền thông phương Tây đưa tin ông Erdogan có thể đề xuất Thổ Nhĩ Kỳ làm nơi diễn ra đàm phán hòa bình giữa Moscow và phương Tây trong bối cảnh xung đột Ukraine trải qua hơn 7 tháng khốc liệt. Ankara được xem là bên trung gian tiềm tàng để xoa dịu căng thẳng giữa Nga và phương Tây. Hồi tháng 7, cùng với Liên Hợp Quốc, Thổ Nhĩ Kỳ cũng làm trung gian giúp Moscow và Kiev đạt được thỏa thuận về xuất khẩu ngũ cốc từ các cảng trên Biển Đen. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov ngày 11 tháng 10 khẳng định Moscow cởi mở với việc đối thoại với phương Tây về vấn đề Ukraine, nhưng tới giờ chưa nhận được bất kỳ đề xuất nghiêm túc nào.
Reuters dẫn thông báo từ Bộ Quốc phòng Nga cho biết Bộ trưởng Sergei Shoigu ngày 11 tháng 10 đã thị sát một thao trường, nơi huấn luyện quân nhân vừa nhập ngũ thuộc cánh quân miền Tây của Nga. Ông Shoigu đã giám sát việc tập luyện khai hỏa và chiến thuật của các binh sĩ sắp ra trận ở Ukraine. Ông Shoigu cũng tiếp nhận báo cáo từ Thứ trưởng Quốc phòng Yunus Bek Yevgurov cùng các tướng quân đội khác. Ngày 4 tháng 10, ông Shoigu thông báo hơn 200.000 người đã được huy động vào lực lượng vũ trang Nga sau khi Tổng thống Vladimir Putin ký sắc lệnh động viên một phần ngày 21 tháng 9. Ông Shoigu cho biết dự kiến huy động 300.000 quân nhân dự bị, ưu tiên người có kinh nghiệm quân đội để tăng cường năng lực tiến hành chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine. Tổng thống Putin hồi tuần trước thừa nhận có một số sai sót về thực thi lệnh động viên. Ông đề nghị sửa chữa và chấn chỉnh lại việc này. Truyền thông Đức Der Spiegel đưa tin hôm 11 tháng 10, Ukraine đã nhận được hệ thống đầu tiên trong số 4 hệ thống phòng không Iris-T-LM từ Đức. Đáng lưu ý là Berlin viện trợ khí tài cực kỳ hiện đại này cho Kiev giữa lúc kho dự trữ vũ khí của Đức đang cạn kiệt nghiêm trọng. Tạp chí Đức cho biết hệ thống phòng không Iris-T-LM bao gồm một phương tiện chỉ huy, một phương tiện radar và một bệ phóng có khả năng bắn 8 tên lửa đã được chuyển giao cho quân đội Ukraine tại khu vực biên giới giữa nước này với Ba Lan. Quá trình bàn giao hệ thống phòng không diễn ra 4 ngày, sau khi Bộ trưởng Quốc phòng Đức Christine Lambrecht bất ngờ đến thăm Kiev và hứa với người đồng cấp Ukraine Alexei Rynikov rằng Đức sẽ viện trợ Iris-T trong vài ngày tới. Hồi tháng 6, Thủ tướng Đức Olaf Scholz cũng đã cam kết cung cấp hệ thống này cho Ukraine, dự kiến giao vào tháng 11. Hôm 10 tháng 10, bà Lambrecht nói rằng các cuộc tấn công bằng tên lửa tàn khốc của Nga nhắm vào các mục tiêu quân sự và cơ sở hạ tầng của Ukraine đã cho thấy tầm quan trọng của việc nhanh chóng cấp các hệ thống phòng không cho Kiev. Berlin đã hứa hỗ trợ Kiev ít nhất 4 hệ thống Iris-T có khả năng tấn công tên lửa đang bay tới từ khoảng cách xa tới 40 km. Ukraine được cho là đã yêu cầu Đức cung cấp ít nhất 12 hệ thống này. Kiev còn đề nghị được mua trực tiếp Iris-T từ nhà sản xuất Dell Defense. Der Spiegel đưa tin 3 hệ thống còn lại mà Đức hứa giao cho Ukraine vẫn chưa được sản xuất. Thời gian qua, Đức đã phải đối mặt với những chỉ trích nặng nề từ Ukraine vì do dự viện trợ vũ khí hạng nặng. Tuy nhiên, trên thực tế, Berlin đang gặp khó khăn vì việc hỗ trợ khiến kho dự trữ khí tài của nước này cạn kiệt. Hồi tháng 8, Ngoại trưởng Đức Annalena Baerbock đã cảnh báo về sự thâm hụt đáng báo động trong kho vũ khí của nước này. Một báo cáo của Business Insider cho thấy quân đội Đức chỉ có đủ đạn dược cho 2 ngày giao tranh. Hôm 12 tháng 10, hơn 50 quốc gia bao gồm các thành viên và đối tác của NATO đã tụ họp bên lề hội nghị của Liên minh ở Bruxelles để thảo luận về việc tăng cường năng lượng phòng không cho Ukraine. Cuộc họp diễn ra 2 ngày sau khi tên lửa Nga ồ ạt dội xuống các thành phố trên khắp Ukraine, bao gồm cả thủ đô Kiev, theo Reuters đưa tin. Phát biểu trước Bộ trưởng Quốc phòng các nước thành viên NATO và đối tác, Tổng thư ký khối quân sự ông Jens Stoltenberg kêu gọi các đồng minh cấp thêm hệ thống phòng không cho Ukraine. Nhà lãnh đạo đã gọi các cuộc không kích của Nga vừa qua là dấu hiệu cho thấy sự suy yếu của quân đội xứ Bạch Dương, đồng thời hé lộ Tổng thống Vladimir Putin dường như đã hết cách để thể hiện sức mạnh. Ông Stoltenberg nói, thực tế là Nga không thể đạt được tiến bộ trên mặt trận. Ukraine có động lực chiến đấu và đạt được nhiều tiến triển đáng kể, trong khi Moscow phải dùng đến phương án tấn công bừa bãi vào các cơ sở hạ tầng quan trọng. Được biết, các bộ trưởng quốc phòng NATO đã gặp các thành viên của nhóm liên lạc quốc phòng Ukraine, một cơ quan được thành lập theo sáng kiến của Hoa Kỳ để cung cấp vũ khí cho Kiev. Đại sứ Mỹ tại NATO Julian Smith cho biết các cuộc thảo luận của hơn 50 quốc gia sẽ tập trung vào việc cung cấp các hệ thống phòng không bổ sung cho Ukraine. Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine Oleksiy Reznikov sẽ tham gia cả hai sự kiện ở Bruxelles. Theo Reuters, cuộc họp lần này là lần hội đàm quy mô nhất của NATO kể từ khi Nga tuyên bố sáp nhập một số lãnh thổ của Ukraine, đồng thời ra lệnh điều động cục bộ. Sau vụ nổ cầu ở Crimea, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã cảnh báo Ukraine rằng Moscow sẽ phản ứng dữ dội nếu có bất kỳ cuộc tấn công cực đoan nào nhắm vào cơ sở hạ tầng dân sự quan trọng của Nga. Tuần trước, đại sứ Nga tại Mỹ cho biết nguồn viện trợ quân sự ngày càng nhiều mà phương Tây dành cho Ukraine đã gây ra mối đe dọa tức thời cho lợi ích của Moscow, khiến xung đột kéo dài và làm tăng nguy cơ xảy ra đụng độ quân sự giữa Nga và phương Tây.
Ukraine đang chịu hậu quả sau các đợt tấn công dồn dập từ Nga. Mỹ tiếp tục thông qua gói hỗ trợ tài chính cho Ukraine, đồng thời kêu gọi các quốc gia đồng minh thực hiện cam kết hỗ trợ cho chính quyền Kiev. Trong thông báo vừa được công bố, tổ chức G7 đã lên tiếng đáp lại lời kêu gọi của Mỹ. Theo Reuters, trong thông báo sau cuộc họp trực tuyến ngày 11 tháng 10, lãnh đạo các quốc gia thuộc tổ chức G7 cho biết sẽ tiếp tục hỗ trợ về quân sự, tài chính và các nguồn lực khác cho Ukraine, đồng thời các biện pháp trừng phạt đối với Nga sẽ không thay đổi. Tuy nhiên, thông báo từ tổ chức G7 làm người dân Anh thêm lo ngại. Một số người cho rằng động thái trên khiến tình hình diễn biến theo chiều hướng xấu hơn. Trả lời phỏng vấn của Reuters, một người dân tại London cho biết, với vai trò là thành viên của tổ chức G7, Anh là quốc gia ủng hộ chính sách cứng rắn đối với Nga. Kể từ khi xảy ra xung đột ở Ukraine vào tháng 2 vừa qua, bên cạnh đó, Anh cũng tăng cường viện trợ vũ khí cho Ukraine. Trong tháng 7, chính phủ Anh đã thông báo gói hỗ trợ mới cho Ukraine, gồm có hỗ trợ quân nhu, vũ khí chống tăng và máy bay không người lái. Trước đó, Đại sứ Nga Vasily Nebenzia từng nhận định rằng các vũ khí hiện đại mà phương Tây cung cấp cho Ukraine không thể giúp quốc gia này đi đến chiến thắng. Đại sứ Nga cũng khẳng định quân đội Nga đang phá hủy những vũ khí cũ và mới của Ukraine, đồng thời sẽ hoàn thành chiến dịch quân sự đặc biệt tại Ukraine. Đường dây điện mới được phục hồi gần đây cho nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia đã bị ngắt lần nữa, buộc cơ sở này chuyển sang dùng máy phát điện diesel. Thông tin được người đứng đầu cơ quan giám sát nguyên tử của Liên Hợp Quốc, ông Rafael Grossi, thông báo hôm 12 tháng 10. Nhóm của chúng tôi tại nhà máy điện hạt nhân Zaporizhzhia thông báo rằng nhà máy đã mất toàn bộ điện lần thứ hai trong vòng 5 ngày. Ông Grossi viết trên Twitter, đồng thời kêu gọi lập khu vực bảo vệ quanh nhà máy nhằm ngăn chặn các cuộc pháo kích. Trong khi đó, quan chức của chính quyền do Nga bổ nhiệm ở khu vực cho biết vùng an toàn quanh nhà máy Zaporizhzhia không thể thành lập cho đến khi vùng tiền tuyến lùi cách xa thêm ít nhất 100 km. RIA đưa tin, Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế đang thúc đẩy thành lập một khu vực an ninh phi quân sự xung quanh nhà máy, vốn là cơ sở lớn nhất châu Âu. Reuters đưa tin ngày 12 tháng 10, Ba Lan đã phát hiện sự cố rò rỉ trong một đường ống thuộc hệ thống dẫn dầu Druzhba, vốn vận chuyển dầu từ Nga đến châu Âu. Theo Thứ trưởng Bộ Khí hậu và Môi trường Ba Lan, nước này đang xem xét nguyên nhân dẫn đến vụ rò rỉ. Chúng tôi đang phân tích tình hình ngay bây giờ. Tất cả các dịch vụ quan trọng đều đã được điều động, bao gồm lính cứu hỏa và dịch vụ an ninh. Ông Adam Gilboa Zedwardynski thông báo khi ông đến cuộc họp các bộ trưởng năng lượng của EU ở Praha. Công ty điều hành BER cho biết, tại thời điểm này vẫn chưa rõ nguyên nhân của vụ rò rỉ. Được biết, đường ống dẫn dầu Druzhba là một trong những đường ống lớn nhất thế giới, cung cấp dầu của Nga cho phần lớn khu vực Trung Âu, bao gồm Đức, Ba Lan, Belarus, Hungary, Slovakia, Cộng hòa Séc và Áo. Vụ rò rỉ diễn ra khi châu Âu đối mặt với cuộc khủng hoảng năng lượng nghiêm trọng sau xung đột ở Ukraine. Chuyển sang các tin tức đáng chú ý khác. Phát ngôn viên của Hội đồng An ninh Quốc gia Mỹ John Kirby cho biết Mỹ tiếp tục mở rộng cánh cửa đối thoại với Triều Tiên mà không đặt ra bất kỳ điều kiện tiên quyết nào. Thông điệp trên được đưa ra sau khi nhà lãnh đạo Kim Jong-un nói rằng cuộc đối thoại với Mỹ-Hàn là không cần thiết. Theo truyền thông Hàn Quốc Yonhap đưa tin. Phát biểu trong một cuộc họp báo trực tuyến, ông Kirby cho biết mục tiêu của Mỹ là phi hạt nhân hóa hoàn toàn bán đảo Triều Tiên. Washington tin rằng vẫn còn một con đường ngoại giao để đạt mục đích này. Chúng tôi đã nói rõ rằng Mỹ sẵn sàng đối thoại với ông Kim Jong-un mà không có điều kiện tiên quyết, ông Kirby lưu ý thêm. Theo Yonhap, Triều Tiên đã tiến hành 7 vụ phóng tên lửa đạn đạo trong 2 tuần qua, gần nhất là vụ thử diễn ra hôm 9 tháng 10. Từ đầu năm đến nay, Bình Nhưỡng đã bắn hơn 40 tên lửa đạn đạo. Trước đó, tình báo Hàn Quốc cho biết Triều Tiên có thể tiến hành vụ thử hạt nhân lần thứ 7 ngày 16 tháng 10 hoặc sau khi Đảng Cộng sản Trung Quốc tổ chức Đại hội đại biểu toàn quốc. Ông Kirby cho biết Mỹ hiện vẫn tập trung vào việc tăng cường hợp tác song phương và ba bên với Hàn Quốc và Nhật Bản giữa lúc các cuộc đối thoại với Triều Tiên bị trì trệ trong thời gian dài. Bình Nhưỡng đã né tránh các cuộc đàm phán phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên kể từ cuối năm 2019. Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Mỹ Ned Price khẳng định Tổng thống Mỹ Joe Biden đã tái khẳng định cam kết của Hoa Kỳ trong việc cung cấp khả năng răn đe mở rộng cho Hàn Quốc, bao gồm khả năng phòng thủ hạt nhân và tên lửa. Ông Price lưu ý, Seoul và Washington cũng đã kích hoạt nhóm tư vấn và chiến lược răn đe mở rộng cấp cao để thảo luận về cách tăng cường khả năng răn đe chung.
Liên quan đến các chính sách của Nhật Bản, theo cuộc thăm dò ý kiến mới nhất của đài NHK, hơn 50% số người Nhật được hỏi cho rằng ủng hộ kế hoạch tăng chi tiêu quốc phòng của chính phủ. Trong khi đó, rất ít người tán thành cách Nhật Bản đối phó với đại dịch COVID-19. Khi được hỏi về kế hoạch tăng chi tiêu quốc phòng và củng cố khả năng quốc phòng đất nước của Thủ tướng Kishida Fumio, 55% khẳng định họ đồng ý, 29% phản đối và 15% không chắc chắn hoặc từ chối trả lời. Cuộc khảo sát cũng hỏi về việc chính phủ nên tìm nguồn vốn cho kế hoạch này thế nào. 61% cho rằng nên cắt giảm ngân sách của các lĩnh vực khác, 19% cho biết thông qua phát hành trái phiếu chính phủ và 16% nói rằng tăng thuế. Cuộc khảo sát cũng hỏi người dân về cách xử lý của chính phủ đối với đại dịch COVID-19. 7% cho biết họ rất tán thành, 52% nói họ chấp thuận ở một mức độ, 28% không tán thành. Được biết, cuộc khảo sát được thực hiện qua điện thoại trong tuần qua với hơn 1.200 người đã phản hồi. Theo Reuters, hôm 12 tháng 10, Tòa án quân đội Myanmar được cho là đưa ra phán quyết về một trong những vụ án tham nhũng liên quan đến cựu cố vấn nhà nước Aung San Suu Kyi. Hồi năm 2021, ông Mang Wek, một nhà phát triển các dự án bất động sản, đã chia sẻ trên kênh truyền hình nhà nước Myanmar MRTV rằng trong giai đoạn còn là cố vấn nhà nước Myanmar, bà Suu Kyi đã 4 lần nhận hối lộ từ ông ta với tổng số tiền khoảng 550.000 đô la Mỹ trong 2 năm 2019 và 2020. Theo Reuters, kể từ khi bị phế truất sau cuộc đảo chính quân sự hồi năm ngoái, bà Suu Kyi đã chịu xét xử suốt hơn 1 năm với nhiều tội danh, bao gồm tham nhũng, kích động nổi loạn, tiết lộ bí mật nhà nước, với tổng mức án hơn 190 năm. Nguồn tin của Reuters cũng cho biết vào ngày 29 tháng 9 vừa qua, bà Suu Kyi và cố vấn kinh tế của bà là Sean Turnell bị phạt tù 3 năm vì vi phạm luật bảo vệ bí mật nhà nước. Cũng trong tháng 9, bà bị buộc tội gian lận trong cuộc bầu cử vào tháng 11 năm 2020 và bị kết án 3 năm tù lao động khổ sai. Bà Suu Kyi phủ nhận mọi cáo buộc nói trên. Quốc hội Chile đã bỏ phiếu thông qua thỏa thuận thương mại hiệp định đối tác toàn diện và tiến bộ xuyên Thái Bình Dương CPTPP vào hôm 11 tháng 10 sau 4 năm vướng mắc về vấn đề lập pháp. Theo Reuters, 26 thượng nghị sĩ của Quốc hội Chile đã bỏ phiếu thuận để nước này tham gia vào thỏa thuận thương mại CPTPP, trong khi 10 thượng nghị sĩ khác bỏ phiếu trống, một thượng nghị sĩ bỏ phiếu trắng. Chính phủ Chile đã nói rằng CPTPP không nằm trong chương trình nghị sự của họ, do đó chính phủ sẽ không thúc đẩy, cũng không cản trở việc thông qua thỏa thuận thương mại này. Thời gian qua, việc gia nhập CPTPP đã trở thành vấn đề gây nhiều tranh cãi ở Chile. Hôm 11 tháng 10, những người phản đối hiệp định đã tụ họp bên ngoài tòa nhà Thượng viện để nêu thông điệp phản đối. Kể từ ngày 11 tháng 10, Tổng thống Gabriel Boric có thể ký ban hành thành luật. Tuy nhiên, quá trình này có thể bị trì hoãn do nhà lãnh đạo đã gửi thỏa thuận phụ cho 10 quốc gia thành viên của CPTPP về việc sửa đổi các điều khoản, đề cập đến cơ chế giải quyết tranh chấp đầu tư nhà nước, một vấn đề khơi mào nhiều cuộc tranh luận quốc tế. CPTPP bao gồm Úc, Brunei, Canada, Chile, Nhật Bản, Malaysia, Mexico, New Zealand, Peru, Singapore và Việt Nam. Hoa Kỳ dưới thời Tổng thống Donald Trump đã rút khỏi thỏa thuận này vào năm 2017. CPTPP có tổng dân số 498 triệu người, chiếm 13% GDP toàn cầu. Reuters cho hay Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc hôm 12 tháng 10 tăng lãi suất thêm nửa điểm % và đánh dấu việc siết chặt chính sách hơn. Động thái được đưa ra khi giới chức Hàn Quốc nỗ lực tìm cách giảm lạm phát quá nóng, gây ra bởi đồng đô la Mỹ tăng mạnh và giá nhập khẩu cao hơn. Cụ thể, Ngân hàng Trung ương Hàn Quốc BOK hôm 12 tháng 10 đã nâng lãi suất chính sách chuẩn thêm 50 điểm cơ bản lên 3%, nâng tổng mức tăng lãi suất kể từ tháng 8 năm ngoái lên 250 điểm cơ bản. 3 lần tăng 75 điểm cơ bản của Cục Dự trữ Liên bang Hoa Kỳ đã khiến đồng đô la tăng cao so với hầu hết các đồng tiền khác. Điều này buộc các nhà hoạch định chính sách trên toàn thế giới phải xem xét rủi ro của áp lực từ làn sóng lạm phát mới. BOK cho biết họ nhận thấy khả năng tỷ lệ lạm phát trong năm nay sẽ tăng hơn 5,2%, con số dự báo được đưa ra từ hồi tháng 8. Ngoài ra, đồng won sụt giảm 17% trong năm nay sẽ khiến giá hàng nhập khẩu đắt hơn, thúc đẩy giá tiêu dùng trong nước tăng cao. Xung đột Nga-Ukraine đang khiến cho giá năng lượng tăng cao và gây nên những hệ lụy đối với kinh tế thế giới. Bức tranh năm 2023 khó có thể mang màu sắc lạc quan và mới đây nhất, Tổ chức Tiền tệ Quốc tế IMF đã cảnh báo về khả năng xảy ra suy thoái trong năm 2023.
Trang tin NHK cho hay Tổ chức Tiền tệ Quốc tế IMF vừa thông báo hạ dự báo tăng trưởng kinh tế toàn cầu năm 2023, đồng thời cảnh báo về những khó khăn trong tương lai do lạm phát và những yếu tố khác. Trong báo cáo Triển vọng Kinh tế Thế giới ngày 11 tháng 10, IMF cho biết hạ dự báo tăng trưởng kinh tế toàn cầu năm 2023 còn 2,7%, thấp hơn 0,2% so với báo cáo tháng 7. Dự báo tăng trưởng được điều chỉnh do xung đột Nga-Ukraine và tình trạng giá cả leo thang gây lạm phát kéo dài. Kinh tế trưởng IMF ông Pierre-Olivier Gourinchard nhận định rằng kinh tế toàn cầu vẫn chưa đến giai đoạn tồi tệ nhất. Đối với nhiều người, suy thoái sẽ xảy ra vào năm 2023. Theo IMF, kinh tế Mỹ có thể tăng trưởng 1% trong năm 2023. Các đợt nâng lãi suất liên tiếp của Fed có thể làm kinh tế Mỹ hạ nhiệt, khiến cho tăng trưởng năm 2023 thấp hơn mức tăng trưởng dự báo 1,6% của năm 2022. IMF dự báo khu vực châu Âu tăng trưởng 0,5% trong năm 2023. Tỷ lệ dự báo lần này thấp hơn 0,7% so với báo cáo trước, khi xung đột giữa Nga và Ukraine khiến giá năng lượng tăng cao, gây ảnh hưởng đến đời sống người dân và các hoạt động kinh tế. Đối với Trung Quốc, IMF dự báo tỷ lệ tăng trưởng giảm 0,2%, còn 4,4%. Thị trường bất động sản suy yếu và các hệ quả từ kinh tế toàn cầu sẽ làm Trung Quốc tăng trưởng chậm lại. Được biết, giá trị thị trường bất động sản chiếm khoảng 1/5 quy mô nền kinh tế Trung Quốc. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Đến ngày 11 tháng 10, một số ngôi nhà ở Honduras vẫn ngập trong nước lũ sau khi cơn bão Julia đổ bộ vào quốc gia Trung Mỹ này trong 2 ngày, mùng 8 tháng 10 và mùng 9 tháng 10. Video được Reuters đăng tải cho thấy người dân địa phương đang cọ rửa tường nhà khi nước vẫn đang ngập đến đầu gối. Trong khi đó, hàng chục người vẫn đang ở các điểm trú ẩn. Giới chức Honduras cho biết đã có 5 người thiệt mạng do bão lũ, 9.200 người phải sơ tán đến nơi an toàn. Như vậy, cho đến nay đã có ít nhất 25 người thiệt mạng do bão Julia, hầu hết nạn nhân ở El Salvador và Guatemala. Theo Reuters, hiện cơn bão đang dần suy yếu nhưng vẫn gây mưa lớn trên vùng biển Trung Mỹ và miền Nam Mexico. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Xin chân thành cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.